Mệt quá con ơi. Con chơi cái này à? Thì con ngồi đây nhá. Đi xem con gà nhá. Con ngồi đây nhá. Mày quét nhà đó. Con sao đây? Con gà. Con gà làm con sợ phải không? Con mẹ thương mà. Ở đây mẹ quét nốt nhá. Thương.
Ngồi ở đây xong rồi mẹ cõng con má nhá. Không sợ con gà đâu nhá.